Chúng ta đang theo dõi phần họp báo của Tòa Bà Đốc do phát ngôn viên của Tòa Bà Đốc đảm nhiệm. Tuy là chúng ta xét nghiệm nhiều nhưng mà vẫn chưa không đủ thì cô nghĩ như thế nào? Dĩ nhiên là chúng ta xét nghiệm đủ để mà giải quyết trong cái giai đoạn 1 khi mà Hoa Kỳ mở cửa trở lại, và khi sau đó thì chúng ta vẫn phải tiếp tục tăng cường cái số lượng xét nghiệm. Those meetings take place. I can assure the American people, in line with what Dr. Fauci has said, we do have enough for phase 1. By the end of the week, we'll be able to say that we've conducted 10 million tests. You know, we went from doing 150,000 tests per week to now testing about 300,000. That's an extraordinary effort. Not to also note that that's dĩ nhiên là cái số lượng xét nghiệm của chúng ta hiện giờ là chưa có đạt được cái tiêu chuẩn cho toàn quốc, nhưng mà chúng ta đã đi tới một cái bước ngoặt mà phải nói là so với những ngày đầu là đã quá tốt. Schools and also vaccines, if you don't mind. First of all, reopening schools. There were a lot of questions today up on the Hill about when indeed that can happen. When will the White House and will the White House issue guidance benchmarks for various communities on when that can happen and how soon that can happen? There's a lot of concerned parents, as you know. Vấn đề nói là mở cửa cho học sinh đi học trở lại thì hướng dẫn của chính phủ liên bang như thế nào? Beginning to open schools, so currently I direct you to our guidance that currently exists, and there is that. Dĩ nhiên nó trường học sẽ nằm trong giai đoạn 3 và tôi mong rằng quý vị sẽ xem về hướng dẫn của chính quyền ở trong giai đoạn 3 khi mà mở cửa cho học sinh đi học trở lại. Regardless of income, can the president ensure that everybody will get the vaccine, regardless of income? Look, the president will go to great efforts to ensure that. I don't want to get ahead of any announcement on his part, but I would say còn nói về vấn đề mà vaccine, khi mà có vaccine thì chúng ta sẽ sử dụng cho những người nào, áp dụng cho những người nào về cái mặt mà thu nhập nghèo giàu như thế nào. Inscribed into law. So this president, before it was even an issue on the Hill, took great measures with testing, and he will do the same for vaccines. And I would just note, và dĩ nhiên là Tổng thống đã từng nói là vấn đề là bất chấp vấn đề là thu nhập, xét nghiệm phải áp dụng hết cho toàn dân, thì vaccine cũng vậy, trị liệu cũng vậy, không có phân biệt cái mức thu nhập. Không có phân biệt và không có ưu tiên, đó là cái điều chúng ta nói, không phải là người giàu rồi được xét nghiệm trước, trị liệu hoặc là vaccine trước. Will he work with them, encourage them to make sure that vaccines are affordable to everyone? Absolutely, there's no doubt about it. Yes, we do. Thank you and welcome. I haven't had a chance Thank you. In this room. I have a couple of questions. First, on reopening. Dr. Fauci today stressed many times that reopening without following the federal guidelines and the gating criteria could lead to more outbreaks. Bác sĩ Fauci ngày hôm nay nói nếu mà mở cửa mà không có đúng theo cái hướng dẫn và không có đựng những cái biện pháp ngăn chặn thì sẽ còn ca nhiễm sẽ còn tăng và tử vong càng cao. Chính quyền liên bang cũng đã gửi những cái hướng dẫn cho chính quyền tiểu bang và gọi họ phải áp dụng những cái hướng dẫn này. Want to run through a few of those with you. A hotline run by the Substance Abuse and Mental Health Services saw a 1,000% increase in responses during April as we kept this country closed. Epic's data said appointments for screening for cancer of the cervix, colon, and breast were down 86% and 94% in March. There are real consequences for that. I'm a BRCA2, I carry a BRCA2 mutation, so I was someone who was regularly screened for breast cancer until I got my mastectomy. And when I went to my cancer hospital for screening, I didn't see as many people in the halls, and that is quite frightening because the consequence of that is this.
According to the IQVIA Institute for Human Data Science, a total of 80,000 plus diagnoses of 5 common cancers in the United States are projected to be missed or delayed during the 3-month period of early March to early June, which is why this president has always said, go to your doctor, do your screenings. There's a way to safely do this. Cô đang đưa ra những cái số liệu về những cái bệnh mà bị gác lại, tại vì trong lúc này là người dân được khuyến khích là không nên ra đường hoặc là không nên tìm tới bác sĩ bệnh viện của mình, những cái bệnh mà gọi là đặt ưu tiên cho Covid, cho nên thành ra cô đang đưa ra những cái vấn đề mà chẳng hạn như chúng ta thấy về những bệnh nhân bị tự kỷ hoặc là bị bạo hành bởi gia đình khi mà ở trong nhà nhiều quá, nó bị bức xúc dồn nén lại, và có những cái bệnh chẳng hạn như ung thư bệnh nhân không được điều trị, phải được giảm lại và ngăn lại trong cái lúc này, thì cô cũng đưa ra cho thấy là mặt phải mặt trái của nó. The administration celebrated testing 2.7% of the population. In order to reopen 100% of the country, what amount of testing does make sense to you? Hiện giờ là chúng ta chỉ có xét nghiệm khoảng 2.7% công dân Mỹ. Nếu mà mở cửa trở lại thì chúng ta cần xét nghiệm ở mức nào mới cảm thấy là an toàn. Xét nghiệm hết toàn dân ngày hôm nay thì ngày mai cũng phải xét nghiệm. Tại vì xét nghiệm ngày hôm nay họ âm tính, nhưng mà không hẳn là ngày mai họ sẽ âm tính. Xét nghiệm không phải là phòng chống. Phòng chống là khẩu trang, rửa tay, giữ khoảng cách. Dĩ nhiên là xét nghiệm là để dùng cho chiến lược. Những người mà họ điều trị cho bệnh nhân, những khu vực ổ nóng thì chúng ta xét nghiệm nhiều, chứ không thể xét nghiệm hết toàn quốc. Coronavirus funding, the bill that the Speaker is releasing today, what provisions are a no-go for the administration? What can you get behind? Look, I won't get ahead of the president in negotiating, but vấn đề về bên hỗ trợ tài chính cho bệnh viện và luôn cả vấn đề sắp tới mà chúng ta sẽ hỗ trợ cho các tiểu bang và gói kích thích sắp tới, thì tôi không muốn đi trước tổng thống, tôi không muốn nói những gì mà tổng thống chưa tuyên bố, nhưng mà tôi biết đó là những cái điều mà tổng thống như chẳng hạn như là cắt giảm thuế cho những chủ nhân, tiểu thương vân vân, là đó là những điều mà hàng đầu của tổng thống. Cắt giảm thuế thu nhập cho nhân viên nhưng mà chưa cắt giảm thuế đóng thuế cho nhân viên bởi chủ nhân, thì đây là những cái điều mà tổng thống thấy là chưa có được cân xứng. Could you speak to what the president wants him to do, if confirmed, to change the way the Voice of America operates? Yeah, I won't get ahead of that hearing, which is later in the week, as you noted. Yes. Thanks, Kaylee. I want to ask you about the task force. The president and the vice president said last week that there would be some new additions to the task force and that those would be announced on Monday. We haven't seen those names yet. Do you have any update on that and whether there are going to, in fact, be people added to that task force? Yeah, there will be additions, but no announcements on that just yet. Jeff? Thank you, Kaylee. There were some deaths in St. Petersburg today from ventilators, Russian ventilators that exploded. I'm wondering whether you can tell us what happened. Có những ca tử vong ở bên Nga, St. Petersburg, những cái máy hỗ trợ hô hấp bị nổ. That's the first I'm hearing of that story, so I don't have any. Hôm nay là tôi mới nghe về câu chuyện này. Và chúng ta không có cái vấn đề, những vấn nạn đó xảy ra, nhưng mà lần đầu tiên tôi mới nghe tới. Yesterday, the president indicated that he might be communicating with Vice President Pence by phone for a while, while the Vice President keeps some distance. Can you give us an update on whether or not those two men are
going to see each other in person, or whether I know the Vice President has been working at the White House. Is he keeping his distance? Đó là Phó Tổng thống và Tổng thống sắp tới là có làm việc trực tiếp với nhau không, gặp mặt nhau không, hay là chỉ qua điện thoại, vì vấn đề sắp tới là chúng ta nghe mấy ngày qua là Tòa Bạch Ốc đang ngăn chặn cái vấn đề lây nhiễm vì những nhân viên, cho nên hiện giờ là họ vẫn làm việc qua điện thoại thôi. Dr. Birx and Dr. Fauci here in this room giving us an update on kind of the status of the public health regarding coronavirus. Look, we've heard from Dr. Fauci. Khi nào mà chúng ta mới có thể gặp lại bác sĩ Birx và bác sĩ Fauci tại đây? Than you've ever heard from Dr. Fauci. You hear from these experts regularly out on television. Chúng ta thấy là hiện giờ họ đang tự cách ly vì những cái diễn biến xảy ra ở dưới nội các của Tòa Bạch Ốc. Dĩ nhiên là họ, dù cho họ ở đâu, họ vẫn tiếp tục làm việc hàng ngày, họ làm việc rất là nhiều thời gian và họ đóng góp cho chúng ta. Chừng nào mới có thể gặp được bác sĩ bà Deborah Birx để nghe trực tiếp về bà, để bà đưa những cái thông tin về COVID. Case numbers and mortality numbers, because it leads to those same Americans making the decision to not get a mammogram, to not have the cancer screenings they need. So I'd like to just reveal to you some information Dr. Birx just shared with me. Elizabeth Warren erroneously said there were 25,000 new cases today. In fact, there were less than 20,000. Nói là bà Senator là thượng nghị sĩ của tiểu bang Massachusetts, bà Elizabeth Warren đang đưa ra con số nói là hơn 25.000 ca nhiễm mới, nhưng mà bà Deborah Birx nói là khoảng chỉ có 20 mà thôi. Là trên lệch nhau 5.000 ca nhiễm mới. Cô muốn đính chính lại điều này là từ cái thông tin của bà Birx đưa cho cô. We are considering the request of the Attorney General of Georgia and have asked that he forward to federal authorities any information that he has about the handling of that investigation. We'll continue to assess all information, and we'll take any appropriate action that is warranted by the facts and the law. And the president, I've heard him say it to me personally, his heart breaks for the family of Ahmaud Arbery, and we want to see justice in that case as the facts lead us to that place. Yes. White House staff yesterday were asked to wear masks around the West Wing, except when they were seated. Đây là cô Kayleigh, là phát ngôn viên của Tòa Bạch Ốc. Vai trò của cô gọi là Press Secretary, coi như là liên quan tới vấn đề báo chí, truyền thông, là cô là phát ngôn viên chính của Tòa Bạch Ốc. Năm nay cô 32 tuổi và sinh trưởng ở Tampa, Florida. Đây là một người học thức, có học lực cao. Cô tốt nghiệp từ trường luật Harvard năm 2017. Năm nay là cô 32 tuổi. Và cô là người phát ngôn viên thứ 31 của Tòa Bạch Ốc. Not that I'm aware of, and I don't have any new information on that. Yes. We're seeing a White House report on locations to watch and with increased cases. Can you hear me okay? You said locations to watch? Locations to watch with increased cases. And we're seeing, Tòa Bạch Ốc có đưa ra một vài số địa điểm, những thành phố là để coi là cho thấy là ca nhiễm đang tăng, là những cái nơi mà đang cần phải thận trọng. Tôi có nói chuyện với bà bác sĩ Birx. Đây là những cái địa điểm mà do FEMA đưa ra, tập trung vào những cái khu vực Trung Đông, Trung Tây của Hoa Kỳ, Midwest là Trung Tây. Nó có đặc trưng và nó có liên quan tới một cái tù và có một cái xí nghiệp mổ lợn, mổ bò. Và đó là những cái khu mà Tổng thống nói Amber là nó chớm lên, và chúng ta quan sát để xoa dịu và giảm nó ngay. Vấn đề nói là những người mà họ không đi bệnh viện rồi, mới nãy cô mới nói. Còn những người mà không đi nhà hàng, đi tiệm nail, tiệm tóc thì sao? Entertainment facilities, you noted, are in phases as accordance with declining cases, but as a whole, with dĩ nhiên là nhà hàng và rạp chiếu bóng đồ sẽ đi vào trong từng giai đoạn,
vì cái đó nó không phải là khẩn cấp. Còn mới nãy tôi nói về cái vấn đề so sánh những người mà cần đi tới bệnh viện vì họ có những cái bệnh và họ đang có những cái điều họ cần phải điều trị. Down the country at the time he did, because there were 2.2 million lives at stake and a lot of American lives were saved because of that decision. But at the same time, dĩ nhiên là lúc đầu chúng ta dự đoán là sẽ có 2,2 triệu người công dân Mỹ sẽ bị tử vong, cho nên thành ra những quyết định của tổng thống đưa ra là để bảo vệ và giảm thiểu cái số tử vong. How does that square with the president's statement yesterday that we have prevailed over the outbreak? Well, the president made clear he was talking about testing. The fact that we can say we're doing double that of any other country, the fact that we can put up that graph that shows South Korea as a small little red bar of testing per capita, and every bar beside it. Dĩ nhiên là tổng thống ngày hôm qua nói chuyện về cái thành công của chúng ta là so sánh với lại Hàn Quốc. Tại vì trước đây Hàn Quốc vẫn dùng ra là cái thước đo kêu là tiêu biểu xét nghiệm nhiều, nhưng mà hiện giờ là so với lại Hàn Quốc là Hoa Kỳ đã xét nghiệm hơn cả Hàn Quốc. With a Washington Post headline, the administration keeps bragging that the U.S. testing now is better than South Korea's was a month ago. So you can't demand that we reach South Korea and then say that we're bragging when we do. This is a moment where the American private sector succeeded. This administration mobilized that testing. Every state. Dĩ nhiên cái sự thành công này không phải chỉ có Nhà Trắng, mà sự thành công này là của những công ty sản xuất thiết bị y tế, những công ty tư nhân đã nhờ vào cái sự hướng dẫn dưới cái sự lãnh đạo của tổng thống đã thành công chung. The president believes in the phase guidelines to reopening, which Dr. Fauci signed Ông Fauci nói là chúng ta chưa kiểm soát được cái dịch này, thì cô cảm thấy sao? Dĩ nhiên là tổng thống nói là chúng ta phải đi theo từng bước. Hiện giờ chúng ta chưa có kiểm soát được nó hết, nhưng chúng ta đi từ bước thì chúng ta vẫn kiểm soát được từ bước, chứ không thể nào phải chờ kiểm soát hết rồi mới mở cửa. Widespread criticism reports of not enough testing, and the Kaiser Family Foundation ranks Florida 24th in the country per capita when it comes to testing. So, is the president being overly optimistic about the situation in Florida? Not in the slightest. I was actually. Nói về Florida, cô có nghĩ là tổng thống hơi quá chủ quan và hơi có vẻ là khách quan và lạc quan quá hay không? There was over testing ability at these sites, so there were extra tests. There wasn't enough demand. There weren't people showing up to use them all. He said that had happened around some sites in the state. He saw it firsthand. He's the governor of Florida, and that's. Dĩ nhiên là ông DeSantis, thống đốc của Florida, ông đã chính mắt ông thấy thì những gì ông diễn đại lại là những cái thông số đó đã được đưa ra. Số liệu thì nó không nói như vậy, vậy thì tổng thống tin ai? Tin vào số liệu hay là tin vào lời tuyên bố của thống đốc Florida? Governor DeSantis was reporting what he had seen at distinct facilities. Thống đốc Florida DeSantis, ông chỉ báo cáo là những gì ông thấy. With the restarting of the economies on both sides of the Canadian and U.S. border, you know how much trade between the two sides are essential for communities. Can you update us on the plans for reopening and also a timeline for reopening the border? Yeah, no announcements on that front today. Yep. Chanel? With the release of the transcripts related to Adam Schiff's Russia probe this week, is there any information you can share with us as to what the DOJ has shared with the White House on whether it is investigating Obama administration officials on this matter? So I don't have any updates on that front because that's currently a DOJ matter, but you did refer to transcripts, and I do think it's an important moment to talk about what was in some of the transcripts that were released prior to today, so not the specific ones that you're asking about, but we learned from newly released transcripts a few things. We learned that what some Obama officials were saying publicly was much different than what they were saying privately. James Clapper was out there đang nói về vấn đề Bộ Tư pháp có đang tiếp tục điều tra về những nhân viên của Obama liên quan tới vấn đề Russia hay không, bên Nga hay không. Tại vì nói là Bộ Tư pháp, họ nói là trong cái thời của Obama thì Obama có ra một cái chủ trương để mà liên quan, để liên kết Nga và cái campaign của ông Trump.
former Attorney General Loretta Lynch. I can't say that if it existed or not. I don't recall that being briefed up to me. So it brings the question to light. Mấy ngày hôm nay quý vị nghe cái vấn đề Obama ký là vấn đề đề tài này. Collusion that these Obama administration officials never existed, they never saw any evidence of, but for 3 years the American people were dragged through the mud and told that their choice for the President of the United States might have been a Russian asset based on no evidence at all. Không có bằng chứng cho thấy là Nga muốn cho Tổng thống Trump thắng cử, giống như là 3 năm nay mà đã lôi tên Tổng thống vào những cái vụ này. Và đó là cái điều mà chúng ta muốn nhấn mạnh tới và Bộ Tư pháp Hoa Kỳ đã cho mọi người thấy.